Xin chào các bạn. Lâu lắm rồi mới lại ngoi lên kể tiếp với mọi người về chuyến đi Philippines của mình. Hôm đó là ngày mình đi bơi cùng với cá mập voi ở Oslo. Lúc này mình đang ngồi đợi nghe hai chị áo cam phổ biến nội quy bơi. Bắt đầu lên thuyền ra khơi nào. Mỗi người được phát một bộ kính lặn, ống thở và một áo phao. Thuyền mình đi thì chủ yếu là người Philippines, kèm thêm khoảng 3 bạn người Mexico và mình. Thuyền có 2 người chèo tay thôi. Rồi đã ra đến nơi rồi. Ở đây thì cá mập voi được người dân cho ăn thành thói quen, cho nên mỗi buổi sáng sẽ vào gần bờ. Tuy nhiên là chỉ có những con cỡ vừa và nhỏ, còn những con lớn ở xa và sâu hơn, ở tận ngoài đại dương rộng lớn cơ. Những con nhỏ và vừa thì có chiều dài từ 3 đến hơn 5 mét, còn những con lớn thì có thể to bằng 2 chiếc container. Do là mình cầm máy quay bằng một tay, cho nên là chất lượng quay không được ổn định cho lắm. Quy định ở đây là không được phép chạm vào cá mập voi trừ khi do nó tự bơi quá sát mình. Nếu cố ý chạm vào cá mập voi thì sẽ bị phạt ở mức từ 10.000 cho đến 20.000 peso, là khoảng từ 500 cho đến 1.000 đô la. Trong tất cả các chuyến đi thì mình đã nghiệm ra rằng điều quan trọng nhất là tìm được hướng dẫn viên quay phim chụp ảnh có tâm. Chuyến này thì mình hơi kém may mắn một chút. Mình đã để sẵn chế độ quay rồi nhờ anh lái thuyền quay hộ, nhưng mà anh nghe nhầm và anh lại chụp ảnh, nên là mình không có clip để đời nào khi mà bơi với mấy em cá mập voi cả. Toàn là nháy có 1-2 giây thôi. May mà cuối cùng mình nhờ được bạn gái ngồi cạnh, người Mexico quay hộ, cho nên là mới được một đoạn clip ra hồn một chút. Cá mập voi thì rất là lành, nó không hề tấn công hay là gây hại gì cho con người cả, trừ khi là bạn bơi quá sát nó và nó cảm nhận được sự nguy hiểm thì sẽ bơi đè lên và làm đối thủ khó thoát thân. Rồi tạm biệt cá mập voi. Mình bắt xe sau 10 tiếng để lại có mặt bơi cùng với lại cá mòi và rùa biển ở Moalboal. Mình đến Moalboal là tầm chiều muộn rồi, cho nên là không còn tàu ghép nữa, cho nên là mình đành phải thuê riêng một tàu luôn. Thứ ám ảnh nhất trong cả một cuộc hành trình đó chính là cái tiếng động cơ của máy tàu đấy các bạn. Cái tiếng máy nó to khủng khiếp luôn, mà đi kể cả là đi đâu cũng phải đi cái tàu này.
Các bạn nhìn xem, mỗi mình là con gái và đi cùng với lại 3 bác nhà tàu và một bác hướng dẫn thuê riêng cho 2 ngày. Thôi thì không liều thì không chơi được nhiều các bạn ạ. Nước biển ở đây có màu giống như là các bạn xem ở trên tivi luôn ấy. Nước rất là trong xanh, đúng màu xanh dương sáng như là màu trời vậy. Còn những cái chỗ mà gần vực của đại dương thì nó sẽ có màu xanh thẫm, xanh thẳm, rất là đẹp. Những cái rạn san hô của Philippines được bảo tồn rất là tốt, vì là chưa ngày nào mà mình xuống nước mà mình được bôi kem chống nắng cả. Nếu mà mình có dùng thì khi mà đến bến tàu cũng sẽ được yêu cầu là phải tắm lại để trôi hết những chất hóa học đi. Trước khi lên tàu và đi bơi thì mình sẽ phải ngồi nghe các cái quy định về bảo vệ và bảo tồn sinh vật biển ở trong một cái văn phòng ngay cạnh bến tàu, và ký cam kết nếu mà vi phạm thì sẽ phải bị phạt, bị đền tiền. Kể cả người của ban quản lý hay là người nhà tàu thì đều nhắc rất là kỹ là chỉ được quan sát chứ không được phép chạm hoặc đặt chân lên các cái rạn san hô, không được phép chạm vào rùa. Còn nếu mà mình cố tình chạm thì sẽ bị phạt rất là cao. Nếu mà mình nhớ không nhầm thì vào khoảng 2.000 đô. Đây là em trai nhà tàu đang biểu diễn một cái màn, không biết gọi là gì nhỉ? Thổi bong bóng khí. Thực sự là chất lượng máy quay có tốt đến đâu thì cũng không thể nào đẹp bằng mình nhìn trực tiếp được các bạn ạ. Sau một hồi bơi lặn thì mình có thấy một em sao biển. Thì em trai nhà tàu có nhặt sao biển lên và cho mình xem. Tuy nhiên là cũng hướng dẫn rất là kỹ là mình nên cầm ở đâu để tránh gây tổn thương cho sao biển, và sẽ thả xuống nước ngay chứ không để sao biển lên khỏi mặt nước, vì sao biển có thể chết chỉ sau 3 đến 5 phút rời khỏi mặt nước thôi các bạn ạ. Đáy biển cực kỳ đẹp luôn và có rất là nhiều cá với lại đủ màu sắc khác nhau. Đàn cá mòi đây rồi các bạn ơi. Các bạn có thể nhìn thấy một cái vùng nước xám mà đang di chuyển và thỉnh thoảng có lóe sáng lên. Đây chính là cá mòi mà khi có ánh nắng chiếu vào. Lúc này thì trời cũng về chiều rồi và mình bơi ở bên phía bóng râm của tàu, cho nên là không thấy cái óng ánh liên tục. Với cả là qua thiết bị quay thì nó không còn được nét như là mình nhìn thực tế nữa. Ở nước mình thì chắc là cái đàn cá như này là vào nồi hết rồi, chứ không ở đây mà tung tăng bơi lội như thế này. Ở đây các bạn có thể nhìn thấy là một bên là thềm lục địa, chính là nơi có các cái rạn san hô, và một bên xanh thẳm và sâu hun hút ở bên dưới đó chính là vực đại dương.
Mình thì chỉ biết bơi và không biết lặn, cho nên là cũng rất khó khăn khi mà muốn xuống dưới sâu để bơi cùng đàn cá. Mình chỉ xuống được khoảng 2 mét là đã nổi lên rồi. Khi đang ngắm cá thì mình nhìn thấy một cụ rùa và nhờ em ở tàu lặn xuống và quay giúp, vì cái cụ rùa này ở gần nhất. Cũng có rất là nhiều rùa lắm các bạn ạ, nhưng mà các cụ bơi sâu quá cho nên là máy quay không thể quay đến được. Những bạn nào mà yêu đại dương và thích các cái sinh vật biển ấy, thì có thể xem xét là một chuyến du lịch tới Philippines. Tuy là sẽ hơi vất vả vì thường những cái điểm này sẽ không có tour làm sẵn mà mình sẽ phải tự chuẩn bị rất là nhiều, nhưng mà cảnh vật thì chắc chắn sẽ không làm các bạn thất vọng. Các bạn nên đi theo nhóm để có thể hỗ trợ cho nhau, chứ đi một mình thì khá là nhiều rủi ro và nguy hiểm. Thiên nhiên của Philippines cực kỳ đẹp tuyệt vời dù là rừng núi hay là biển. Chỗ này thì mình tự quay một đàn cá con đang đi theo nhau, trông hơi ghê một chút. Kết thúc chương trình của một ngày rồi, mình về khách sạn nghỉ ngơi đây. Phương tiện di chuyển chủ yếu ở đây là tricycle, đó chính là xe máy kết hợp với lại một thùng ngồi bên cạnh. Các bạn có thể nhìn ở bên phía bên trái đường mà có những cái xe nó đi lại. Hẹn gặp lại các bạn ở các video sau nhé.